Ở tập trước Tần Thiên và Nick thấy dùng bẫy không ổn, phụ thuộc vào động vật nên đã đi tìm kiếm ngư trường. Sau đó săn thêm hải cẩu, bầy sói hoang đánh hơi tới nhà của cả hai. Hai bên giao tranh, đàn sói trốn thoát. Tần Thiên chửi thề, anh phải tìm cách diệt sạch bầy sói. Anh chưa bao giờ chịu tổn thất lớn như vậy. Anh nằm nghĩ những chuyện đã xảy ra, anh không biết mùa đông lạnh giá ở khu E7 này có đáng sợ đến thế không. Ngay cả Tuần Lộc cũng phải rời khỏi nơi của mình mà đi nơi khác để tìm thức ăn. Và lần này bầy sói không thành công, có lẽ chúng sẽ đến lần nữa. Nếu chúng đến trước khi anh khỏi bệnh thì quá tệ. Cả hai chỉ có thể đặt bẫy gần ngôi nhà gỗ và phải đối phó với nó trong một thời gian. Nick mang đồ ăn cho anh, khuyên anh nên nằm xuống, nhưng anh đã có thể tự xúc ăn được, không cần Nick bón như mấy hôm trước. Nick thấy anh không ăn tưởng không ngon, anh lắc đầu do anh ăn quá nhanh, rồi anh khuyên cả hai đi nghỉ ngơi sớm. Đột nhiên anh thấy lạ khi anh vừa ăn, có rất nhiều hơi ấm chảy ra từ vết thương của anh. Anh khá chắc chắn rằng đây là tài năng của lửa tốn ngân lang đang hoạt động, nhưng hiệu ứng lần này mạnh hơn nhiều so với những gì anh có trong giai đoạn hồi phục sau khi bị gấu Bắc Cực cào. Anh nghi ngờ loại cá này và loại thịt này có ích trong việc phục hồi vết thương. Anh ngại ngùng đưa bát, nhờ Nick lấy thêm ít thịt nóng. Ăn xong lại ngủ thiếp đi. Lúc anh tỉnh dậy lại đòi Nick lấy cho anh thứ gì đó để ăn. Nick thấy lạ khi anh lại đói sớm như vậy. Nick kể, anh vừa ăn một bữa ăn thịnh soạn cách đây 2 giờ trước. Anh dặn Nick chuẩn bị thêm nhiều thức ăn. Sau khi anh ăn xong bữa này, anh đoán anh sẽ đói sớm. Giờ anh mới biết rõ, hồi trước do thiếu mấy miếng thịt nên yếu, may mà bây giờ có nhiều đồ ăn nên tha hồ mà ăn, anh ăn thật no. Chỉ cần ăn, thiên phú của anh hiệu quả sẽ tăng lên. Tóm lại, trong cơ thể anh chỉ cần có đầy đủ năng lượng, thiên phú của anh liền có thể toàn lực phát huy. Khi anh đối phó với gấu Bắc Cực năm đó, anh đói và thể chất cực kỳ kém, hoàn toàn không thể so sánh với anh bây giờ. Đây giống như một động cơ, tự nhiên không đủ năng lượng sẽ không chạy nhanh hoặc thậm chí không thể chạy được. Anh khẳng định, lúc đó nhất định là bởi vì không có thiên phú thao tác rút ra năng lượng trong cơ thể mình để khôi phục vết thương, khiến mình mất đi sức lực không hiểu nổi. Khi lần đầu tiên có được tài năng của lửa tốn ngân lang, anh cảm thấy rằng tài năng này không phù hợp với cái tên, nhưng bây giờ anh cảm thấy rằng nó xứng đáng với cái tên như vậy. Dựa theo tốc độ hồi phục này, anh suy đoán anh có thể hoàn toàn bình phục sau 1 tháng nữa. Và nếu anh gặp lại vua sói, anh hoàn toàn chắc chắn rằng mình sẽ lại ấn vua sói xuống đất và dí nó dễ như trở bàn tay. Tần Thiên lại chìm vào giấc ngủ để tăng tốc độ phục hồi. Hôm sau, Nick đào những con sói lần trước chôn dưới tuyết lên. Cô thấy những bộ lông thú này là những thứ tốt, không thể như thế này được, rất lãng phí. Cô kéo mấy con sói vào kho giải quyết nó khi cô có thời gian. Khi mở cửa nhà kho ra, cô tá hỏa, rồi chạy thật nhanh về nhà báo với Tần Thiên thịt trong kho đã biến mất. Khi cả hai tới kho kiểm tra kỹ thấy có một cái lỗ trên mặt tuyết. Cả hai đoán là do những con sói tuyết đó đã làm điều này. Chúng đã bí mật lấy thức ăn, những con sói đã trở nên tốt hơn trong những ngày này. Chẳng trách đêm đó đối đầu với anh lâu như vậy, bầy sói không dám vồ lấy anh, rõ ràng chúng biết không thắng được anh nên giở trò. Sẽ rất khó để sống sót qua mùa đông bây giờ. Bây giờ cả hai có 12 con sói tuyết, có thể tồn tại trong một thời gian. Cả hai đành quay lại vùng đất ngập nước một lần nữa. Theo như tình hình hiện tại, ngay cả bầy sói cũng không tìm được thức ăn, lại càng khó khăn hơn khi săn thú hoang dã trong rừng. Cách duy nhất để kiếm chút thức ăn là đi đến ngư trường. Nhưng trước khi khởi hành, cả hai vẫn còn một số thứ cần chuẩn bị. Nhiều tuần sau, cánh cửa nhà đã được sửa chữa, thức ăn trong nhà đã được chuẩn bị, để thức ăn trong góc nhà. Sàn nhà được lát bằng ván gỗ nên không phải lo lắng về sói tuyết đào lỗ chui vào. Anh không lo lắng về sói tuyết, anh lo lắng nhất về thời tiết. Trên đường đi tới khu ngập nước, cả hai thấy tuyết rơi rất nhiều, đường đi trở nên khó đi hơn. Nhận thấy ở bên ngoài càng lâu khả năng gặp nguy hiểm càng cao, nên cả hai liên tục đi về nhanh nhất có thể. Tần Thiên nói cho Nick biết, càng đến vùng đất ngập nước sớm bao nhiêu, cả hai càng có thể quay lại sớm bấy nhiêu. Thời tiết này khiến người ta bủn rủn, chưa đầy 2 tiếng đồng hồ, làn da lộ ra đã bị gió lạnh thổi qua, đau đớn vô cùng. Ngay cả khi bạn mặc giày, bộ quần áo da thú, toàn thân lạnh buốt, ngón chân lại càng nhanh hơn, không có cảm giác. Cả hai nghỉ ngơi sau khi đi bộ một lúc, ngồi đốt lửa trong chậu đất nung. Cả hai ăn chút gì đó, làm ấm cơ thể rồi tiếp tục lên đường sau. Thời tiết thực sự rất xấu. Từ đó trở đi, cả hai đi rồi lại nghỉ, rồi lại qua đêm, cứ như vậy. Và trong khi ngủ, thỉnh thoảng sẽ kiểm tra hơi thở của nhau, để biết đối phương không bị chết cóng lúc nào không biết. Cuối cùng cả hai đã đến vùng đất ngập nước nhưng mặt nước đều đã bị đóng băng. Điều này có nghĩa là anh phải đục dòng băng trước khi có thể lắp đặt lồng câu cá, nhưng vết thương mà anh để lại khi chiến đấu với con sói tuyết trước đó vẫn chưa lành lại. Nick phát hiện có lông động vật ở đây. Cô ngửi nó biết được đây là tóc của sói tuyết. Cả hai phát hiện có vài cục phân của sói tuyết để lại. Cục phân chó này đã phát triển vi khuẩn và quá trình này thường mất nhiều thời gian. Sau khi kiểm tra khu vực xung quanh, Nick phát hiện tìm thấy một ít cục phân khác, nhưng đều phủ đầy lông trắng, đoán bầy sói chỉ đến đây một lần và sau đó không bao giờ quay lại nữa. Cả hai suy đoán, có vẻ như chúng đang cố gắng moi ra con cá trên mặt băng, nhưng cuối cùng chúng đã thất bại, vì vậy chúng không bao giờ quay trở lại. Sau khi chắc chắn ở đây an toàn, Nick muốn đánh nhau với bầy sói ngay lúc này. Tần Thiên khuyên cô nên cẩn thận vẫn hơn vì ở đây không có nơi nào để trốn. Bỗng Nick phát hiện có rất nhiều bong bóng trong tảng băng chỗ này. Anh cho cô biết, đó là khí sinh học, chính lá khô của nước, dưới tác dụng của vi khuẩn, khí sinh học được sinh ra tạo thành bong bóng. Hệ thống hiện, khí sinh học. Khí metan sinh ra do quá trình phân hủy các chất hữu cơ dưới đáy nước bởi vi sinh vật. Anh kêu Nick lùi lại một chút, anh sẽ làm một trò ảo thuật cho cô xem. Tần Thiên cầm dao đâm mạnh vào chỗ đó, rồi châm lửa. Ngọn lửa phát ra rất mạnh và cao. Khi cháy hết khí nó lại tắt. Nick rất kinh ngạc. Cả hai lại đi để lưới bẫy cá, chuyện này để sau tính kế. Nick đã nhìn thấy một con cá bơi qua dưới lớp băng. Biểu hiện cả hai sẽ thu hoạch không ít. Mặt nước bị đóng băng, oxy và thức ăn trong ao vô cùng khan hiếm.
Trong điều kiện này, những hang động băng dầu khí ga chắc chắn là điểm thu hút rất lớn đối với các loài cá bơi lội. Thoát cái cả hai đã kéo đầy lưới. May mắn là cả hai đã tìm được nơi này ngay từ đầu, dựa theo tốc độ này, ngày mai cả hai có thể quay về. Nick và Tần Thiên phải lảng vảng ở đây một thời gian vì trước khi rời khỏi đây, phải giải quyết trước bầy sói. Kế hoạch của anh là bắt đủ cá trong mùa đông và sau đó giải cá ở những chỗ bong bóng, chờ đợi chúng đánh hơi đến rồi dụ bầy sói vào đó rồi bùm cho chúng rơi xuống nước. Nick khen anh phương án hay. Chưa đầy mấy ngày, Nick và Tuần Lộc đang ngồi ở ngoài. Tần Thiên nằm nghỉ ngơi ở trong lều, bỗng nghe thấy có tiếng động vội đi ra ngoài, dặn Nick và Tuần Lộc đến địa điểm đã hẹn đợi anh. Anh biết chúng sẽ đến. Tần Thiên làm một cây đuốc, rồi châm lửa đốt, một mình đi đến nơi có rào cá sẵn bẫy những con sói. Nhìn những con cá đầy máu, anh cười thầm vì cuối cùng bầy sói cũng đến. Ở trong rừng, con lang vương đang dẫn mấy con khác tiến tới chỗ Tần Thiên. Chúng lấp sau bụi rậm quan sát Tần Thiên. Nó xuất hiện trước mặt Tần Thiên. Anh kêu nó chậm quá, thức ăn anh đã giải sẵn chờ nó vài ngày trước. Anh cầm con cá trong tay trêu chọc lang vương. Đáng lẽ bây giờ anh đã ăn hết phần thức ăn ít ỏi của em rồi, dù sao thì cũng đủ cho hai chúng ta qua mùa đông rồi, nhưng không có đủ để chia cho anh em mày đâu. Anh lại nói thêm, đừng nhìn nội tạng cá trên băng, chúng đều đông cứng rồi. Bầy sói không dám xông tới, quả nhiên đã sợ anh, may mà anh đã chuẩn bị đầy đủ. Anh vất cho bầy sói một con cá mới trong tay, xong khiêu khích nó sao không dám đến. Quả nhiên con sói lang vương nó tức giận kêu cả bầy xông lên. Khi bầy sói sắp tiến tới anh cầm dao đâm mạnh xuống lớp băng tạo lỗ rồi châm lửa. Anh lấy tay bịt lỗ khiến lửa lan bên dưới lớp băng. Anh chờ đợi bầy sói đến. Bầy sói đến thì lớp băng vỡ tan khiến nhiều con rơi xuống nước. Lang vương định bỏ chạy nhưng bị Tần Thiên khiêu khích. Chao ôi, kiểu chó trườn này đúng là chuẩn. Tại sao bạn đã bỏ chạy ngay sau khi bữa tiệc bắt đầu? Nó quay lại đớp Tần Thiên. Anh né rất nhanh, nó đã đập không khí. Anh vẫn nói tiếp, giờ đây nhìn mày như con cá há miệng trước khi ngoi lên. Anh tóm đầu nó, rồi dí đầu nó xuống nước thật mạnh. Có một con sói khác tấn công sau lưng anh. Với nhiều sói như vậy, ngay cả khi những kẻ ăn xin chiếm ưu thế trong nước, anh chắc chắn sẽ là người bị giết một mình. Nhưng anh không một mình. Nick đã bắn hạ con đó. Ở bên cạnh đó, Nick đang lấp sau bụi cây. Cô nghĩ thầm may mắn, vì anh đã chế tạo cung tên trước đó, và giờ đây nó rất hữu ích. Phập phập phập, một rồi đến 2 đến 4 con, rồi không còn con sói nào còn sống sót. Sau khi đánh xong, cả hai ngồi sưởi ấm. Tần Thiên đang bị sổ mũi. Anh không quên dặn Nick cẩn thận đừng để bị cảm lạnh hoặc bị sốt. Nick đưa anh uống một tách trà nóng. Dù chỉ ngâm mình dưới nước vài phút nhưng trong thời tiết này, nếu không có thể lực dồi dào chắc anh đã chết từ lâu rồi. Ngồi sưởi ấm, anh đã dễ chịu hơn. Nick khen tối nay anh đã làm việc thật chăm chỉ có tống khứ chúng đi anh mới yên tâm. Kể từ khi anh chiến đấu chống lại lũ sói đêm đó, anh đã tự hỏi làm thế nào để đối phó với tai họa này. Đối với những con sói có ít thức ăn đó, chúng hoàn toàn không thể sống sót qua mùa đông này, và khi hết thức ăn, bầy sói nhất định sẽ quay trở lại. Kế hoạch ban đầu của anh là thiết lập một mảng bẫy, nhưng sau khi nhìn thấy cái ao đóng băng và bong bóng khí metan, hôm nay anh đã nghĩ ra phương pháp tuyệt vời này. Thiết lập kế hoạch đó ngay hôm nay, những rắc rối nghiêm trọng trong lòng anh đã biến mất. Anh cảm thấy thật thoải mái. Cả hai kéo hết lên lấy lông và thịt. Không thèm nữa thì quăng xuống ao cho cá ăn, tuy đều là con to nhưng thịt chó ngọt, lòng sói chua. Sáng ngày hôm sau, cả hai nhanh chóng hôm nay sẽ về nhà. Gió và tuyết ngày càng rơi nhiều. Cả hai nhanh chóng đi thật nhanh. Cuối cùng tận tối hai người mới về tới nhà. Vào trong nhà đốt lửa sưởi ấm. Anh kêu Nick cởi giày ra để anh xem. Chân cô xuất hiện vết da đỏ do bỏng lạnh. Anh khuyên cô thức ăn đã có đủ nên cả hai hãy nghỉ ngơi một lúc. Hai người ngồi nói chuyện với nhau cười vui vẻ. Nick trêu anh, vết thương của anh vẫn chưa lành, bây giờ anh phải chăm sóc cô cho thật tốt. Tuần Lộc nghe thấy tiếng hai người nói chuyện thì cũng yên tâm ngủ say. Ngoài trời tuyết vẫn không ngừng rơi xuống. Tần Thiên ra ngoài, đã là tháng 2 rồi, tại sao tuyết vẫn rơi không ngừng? Nick gọi với anh vào ăn cá cô làm. Bây giờ là khoảng giữa trưa và đã đến giờ ăn tối. Kể từ khi giải quyết vấn đề về sói và trở về từ vùng đất ngập nước, hầu như ngày nào tuyết cũng rơi ở đây, nhưng điều đó không ảnh hưởng đến anh và Nick, cả hai chỉ trốn trong căn nhà gỗ và đốt lò sưởi, và những ngày đó thật thoải mái. Kể từ khi trở lại Uni, anh đã nướng. Cứ tưởng sang tháng 2 thời tiết sẽ tốt hơn, không ngờ tuyết vẫn rơi như thường, thậm chí nửa tháng trước còn có một đêm vùng cực, hôm nay không có cực. Vì vậy, mặc dù trời tối, nhưng thực ra mới chỉ là buổi trưa. Anh khuyên cô ăn nhiều thêm. Cô nói, đừng luôn lo lắng cho cô, vết bỏng lạnh của cô đã được chữa khỏi, nhưng cô nên chăm sóc nó thật tốt. Cả hai tiếp tục ở nhà một thời gian, đợi đến tháng 3 rồi hãy nói chuyện tiếp. Tần Thiên cho Tuần Lộc ra ngoài chơi vui vẻ. Sau hơn 1 tháng hồi phục, dưới sự tác động của Lục Tốn Ngân Lang, vết thương của anh đã cơ bản khỏi hẳn. Nick nói, thời tiết ở đây thật đẹp. Bát gốm và gậy gỗ đã sẵn sàng, chúng ta có thể lên đường. Cả ba đi đến chỗ cây bạch dương để lấy nước trong vỏ cây. Cây bạch dương sẽ bắt đầu dự trữ chất dinh dưỡng sau mùa thu. Khi mùa đông kết thúc, cây bạch dương sẽ hấp thụ nước tuyết tan, để phân hủy những chất dinh dưỡng này và tạo thành nhựa cây để phát triển. Khi lần đầu tiên đến khu rừng này, anh đã có ý tưởng về nhựa cây bạch dương. Nhưng thật không may, thời gian đó đã qua, mùa nhựa cây đầu mùa đã được tiêu thụ hết vào ban đêm, nhưng bây giờ nhựa của cây bạch dương phải được dự trữ đầy nước trái cây. Tần Thiên rạch vết trên thân cây, còn Nick cắm ống hứng vào bát để trên nền tuyết. Nó tốt hơn nhiều so với trước đây, mặc dù về thời gian, thời điểm tốt nhất để thu thập nhựa cây bạch dương là từ tháng 3 đến cuối tháng 4, vì khoảng thời gian này nhựa cây nhiều nhất và dinh dưỡng tốt nhất. Cả hai làm rất nhiều. Nick ngửi thấy, nhựa cây này có mùi của vết bẩn từ cây cối. Bỗng dưng Tuần Lộc ghé đầu vào tỏ ý muốn uống, vì mùi của nó rất thơm. Đầu tiên uống ít, sau đó uống nhiều hơn. Cả hai cũng uống. Nick cứ mải nhìn nó, Tần Thiên cô cũng uống đi.
Nick cảm nhận, vị của nó như mật ong hòa với nước, hơi ngọt nhưng vẫn còn hơi đắng, nhưng nói chung là ngon. Trong đó còn có mùi thơm đặc trưng của cây cối, khi uống vào thì mùi thơm không nặng nhưng uống xong thì hương đọng lại ở cổ họng, rất nồng. Cả hai lấy thêm ngay tức khắc, lấy hàng chục hũ để cả hai có thể uống bao nhiêu tùy thích. Nick nhiệm vụ hứng, còn Tần Thiên sẽ đi nấu nước bạch dương, để lên men trong không khí, làm rượu bạch dương. Anh kêu Nick, bây giờ trời đã tối, hãy mang nhựa cây bạch dương đã đun sôi của cả hai bên ngoài, và mang nó trở lại nhanh trước khi bình minh. Sợ thất bại, anh đã chuẩn bị cả trăm lọ dinh dưỡng, dù xui xẻo đến đâu thì cũng phải có một lọ thành công. Anh dặn lòng phải thành công. Nick nói, sau khi chờ đợi 1 tháng, thứ này cuối cùng đã sẵn sàng. Thôi thì hôm nay sẽ có kết quả. Mở hũ đầu tiên nó bốc mùi, chai này coi như vô dụng. Cả hai mở thêm 1 đến 3 hũ vẫn thế. Tần Thiên nghĩ ngay mình đã làm sai một bước, hay là khử trùng đặt chỗ, niêm phong không kín, hay là trong rừng này không có men. Nick động viên anh, hãy tiếp tục, đừng quên rằng chúng ta vẫn còn rất nhiều chai. Vì còn nhiều chai, hãy mở xem thế nào. Mở ra một hũ thấy không có gì khác. Nói chung, các thùng chứa trong suốt được sử dụng để bắt men, vì men khác với các khuẩn lạc vi khuẩn linh tinh nổi trên bề mặt, và chúng thường chìm xuống đáy. Nhưng cả hai không có thủy tinh mà sử dụng bình gốm và nhựa cây bạch dương đục, vì vậy cả hai không thể nhìn rõ đáy chai, vì vậy cả hai phải đổ nhựa cây bạch dương và nước trái cây ra ngoài để có kết quả. Sau khi đổ để lại cạn, cả hai nhìn thấy, đó là bùn men, không chỉ chứa men mà còn chứa rất nhiều tạp chất và cồn. Cuối cùng cả hai cũng lọc xong các hũ. Lần này chỉ có 4 cái thành công, tỷ lệ thành công có chút thấp. Nhưng may mắn thay, men thu được là đủ để làm rượu. Anh muốn nấu rượu. Rượu bạch dương được làm, sẵn sàng để trưng cất rượu. Để tránh phải dùng phương pháp cực đoan châm than hồng vào chân, để xử lý vết thương khi bị thương một lần nữa. Nick cho các hũ vào nước và đun sôi, nó sẽ khử trùng vi khuẩn. Sau 15 phút nấu, đổ nước sôi vào, sau đó đặt sang một bên và để nhiệt độ phòng. Nhiệt độ đã giảm xuống, đổ nước này vào cái chai đã tìm thấy bùn men trước đó, lắc và pha loãng cho đến khi đầy 2 trên 3 cái chai, và cuối cùng đặt nó vào đó. Lớp chất lỏng trên cùng là rượu, ở giữa là chất lỏng men và lớp dưới cùng là tạp chất, vì vậy, anh phải đổ lớp rượu trên cùng trước khi đổ chất lỏng men. Đây là rượu bia, chất lỏng men. Tạp chất trong quá trình này phải hết sức thận trọng, nếu nước rót ra chuyển màu tức là chuyển lớp phải dừng lại ngay, để tránh đổ dịch men ra ngoài gây lãng phí. Sau khi tách chất lỏng men, đổ nó vào nhựa cây bạch dương đã khử trùng và chờ vi khuẩn lên men. Tần Thiên rất chăm chú làm. Vào một ngày, Tần Thiên đang tắm nước nóng, nó khiến anh thật sự rất thoải mái, nhưng đáng tiếc nước lạnh quá nhanh, nếu không thật muốn ngâm mình một hồi. 1 tháng trôi qua, rượu đã ủ xong, ủ rượu cần một nhiệt độ nhất định. Hũ rượu này anh vẫn luôn để trong nhà gỗ, dù sao lò sưởi luôn cháy, nhà gỗ chắc chắn ấm hơn nhà kho. Anh hy vọng nó ổn cả. Nó có mùi rất tốt. Nói chung rượu ủ càng lâu càng ngon, nếu để lâu năm sẽ có vị êm dịu. Nhưng anh nấu rượu để lấy rượu, không quan tâm mùi vị, chỉ không ngờ rượu bạch dương này chỉ sau 1 tháng ủ mà đã có mùi thơm như vậy. Anh đang định uống thử, Nick cũng vừa tắm xong. Tần Thiên gọi cô cùng qua uống thử, anh rót cho mỗi người 1 ly để thử. Cả hai uống cạn, thấy vị của nó rất thơm ngon. Nó hoàn toàn khác với rượu nho, ngọt và cay, khiến cơ thể ấm áp và thoải mái. Mùi vị so với rượu vang ngon hơn, giống như loại rượu trái cây kia, vào miệng có chút ngọt ngào, sau đó là cảm giác bỏng miệng. Đây là mùi vị gì? Anh kể, trước đây, bất kể loại rượu nào, anh chỉ uống một chút khi phải uống, chẳng hạn như tiệc nướng. Tuy nhiên ở khu E7 không có nhậu thì rượu này đã trở nên ngon lành. Nick cứ khen mãi loại rượu cây này thực sự rất ngon. Anh vừa nói khuyên cô, uống thì tốt nhưng không nên uống quá nhiều. Nhưng cô cứ uống hết bát này đến bát khác, khiến Tần Thiên cũng chịu. Anh khen cô là một hạt tốt để uống. Nick lại gạ Tần Thiên uống thêm 1 ly. Vì tối nay cả hai cũng không có việc gì làm, uống 1 chén đi. Cả hai bưng bát cạnh chúc mừng. Qua lúc lâu cả hai đã không thể uống được nữa. Tần Thiên dìu cô vào giường nghỉ rồi đắp chăn cho cô. Để tạo môi trường lành mạnh cho mọi người, admin xin các đoạn ABC tiếp theo nhé. Đầu tháng 5, anh không ngờ sau một mùa đông, Giác Giác đã phát triển mạnh mẽ đến mức cả hai đều ngồi trên xe trượt tuyết nó kéo chạy, như không có gì. Với tốc độ này, cả hai có thể đến vùng đất ngập nước trong 2 ngày, và anh tin rằng sẽ không mất nhiều thời gian để đến những ngọn núi phủ tuyết. Để tìm quặng sắt, anh bảo Giác Giác nhanh hơn nữa, nó chạy nhanh như cơn gió. Chỉ 4 ngày cả hai đã tới những ngọn núi phủ tuyết đều nhờ Giác Giác chạy nhanh. Do trời bây giờ hơi tối, không thích hợp để tìm kiếm quặng sắt, cả hai đã tìm một nơi tương đối bằng phẳng và chuẩn bị qua đêm. Tần Thiên nhìn xung quanh không có thảm thực vật ở đây, bao phủ, đâu đâu cũng có đá, có lẽ trong những vách đá này có quặng sắt. Nhưng anh không vội vàng, hãy dành thời gian của bạn. Cả hai đi xuống xem thử. Nick tưởng mảnh nhô lên có sắt, Tần Thiên cho biết nó là cục đá. Không có quặng sắt trong mảnh đó, cả hai tìm kiếm sắt một lần nữa. Với cuốn bách khoa toàn thư về khoáng sản trong người, anh có thể chỉ cần nhìn vào liệu có trầm hương hay quặng sắt trong đá hay không, giúp tiết kiệm thời gian bắt đầu. Chỉ là những ngọn núi phủ tuyết quá lớn, cho dù anh có thể trong thời gian ngắn loại bỏ những khu vực không có quặng sắt, nhưng vẫn cần thời gian để xác định những ngọn núi phủ tuyết. Mặc dù không biết trên ngọn núi phủ đầy tuyết trắng này có quặng sắt hay không, nhưng anh vẫn phải tìm nó, bất kể mất bao nhiêu thời gian. Bởi vì muốn rời đi nơi này, nhất định phải đóng thuyền, cũng phải dùng sắt đóng thuyền, nếu không, anh và Nick có lẽ sẽ lưu lạc ở đây cả đời. Anh đã tìm kiếm 1 tuần, Nick khuyên anh lên nghỉ ngơi thư giãn chút. Cả hai đi dạo một chút, thay đổi tâm trạng, nhân tiện đặt mấy cái cạm bẫy, gia tăng chất cùng khẩu phần ăn. Cả hai cứ tạo bẫy đến cái cuối cùng. Vẫn còn sớm, nên cả hai đi mua sắm. Ngụy gia có câu nói, muốn tìm thứ gì, càng cố tìm càng khó tìm, có thể lúc chúng ta lang thang, quặng sắt sẽ tự lòi ra. Bỗng dưng có tiếng kêu gấu Bắc Cực khiến Giác Giác rất sợ, chạy ra kéo áo anh.
Anh an ủi nó, bạn hãy dũng cảm, bạn có thể chịu đựng để không chạy, bạn phải vượt qua một nỗi sợ hãi lớn này. Anh nhận thấy, âm thanh vừa rồi không xa đây là mấy. Thứ anh đang tìm kiếm là quặng sắt, không phải gấu Bắc Cực, nhưng anh sẽ chủ động nhảy ra, vui vẻ chấp nhận. Cả hai chạy đến nơi phát ra tiếng, phát hiện một con gấu Bắc Cực trắng đang chạy hướng tới hai người. Anh kêu Nick, cả hai nên có một tấm chăn mới. Bây giờ không giống như khi cả hai ở trong cánh đồng băng, cả hai không có đủ thức ăn, và cả hai không có đủ quần áo để chống lạnh. Hơn nữa, cả hai đang bị bệnh nặng. Một con gấu Bắc Cực là vẫn còn sống, và bây giờ quần áo băng tốt hơn. Tần Thiên sử dụng sức lớn như trâu, tay anh nổi đầy gân cơ, trong đầu anh cứ nghĩ đến tấm nệm anh đang sử dụng bây giờ thực sự rất khó nằm. Một miếng da động vật chắp vá, đó là dùng tất cả các lông của động vật để khâu. Anh nhảy lên thật cao, chén vào nó. Xoẹt, xoẹt, chỉ vài giây con gấu đã ngã quỵ xuống đất. Nick nhìn Tần Thiên với đôi mắt ngưỡng mộ. Anh thấy có gì đó sai vì con gấu Bắc Cực này đã bị thương trước khi anh làm điều đó. Ngoại trừ vết thương ở ngực trên và bụng, anh không gây ra những vết thương còn lại như trên lưng nó. Nick nhìn thấy có khá nhiều lỗ cỡ ngón tay cái, rõ ràng là do vũ khí khác gây ra. Tần Thiên mơ hồ đoán chắc do vũ khí. Ở đằng sau có rất nhiều tiếng hô hào, nhanh hơn, đừng để nó biến mất, đừng lo lắng, hãy đi theo dòng máu, dù nó chạy bao xa, chúng ta vẫn có thể tìm thấy nó. Nick có chút hoảng sợ. Cả hai xem xét tình hình trước. Khi họ lần theo dấu vết máu thấy nhóm Tần Thiên cùng con gấu rất ngạc nhiên. Có một ông đến hỏi cả hai là bộ lạc nào. Họ nghe thấy bộ tộc La Gia thì rất ngạc nhiên. Anh thực sự đã hỏi bộ tộc nào? Có vẻ như có những bộ lạc khác ngoài họ trong khu vực E7. Chỉ là anh và Nick đến đây gần 1 năm rồi, giờ mới gặp được người ở đây, chẳng lẽ là bởi vì bọn họ số lượng quá ít, phân bố quá phân tán sao? Ông ta chưa từng nghe tới bộ lạc La Gia trước đây. Ông ta tạm ngừng quên điều đó, chỉ tay hỏi Tần Thiên đã giết chết con gấu này. Ông ta giải thích, con gấu Bắc Cực này, bọn họ là những người đầu tiên phát hiện trước khi Tần Thiên giết nó, ông ta giới thiệu ngọn trông với anh đây là vũ khí của bọn họ. Tần Thiên ngỏ ý với ông ta, vì ông ta là người đầu tiên phát hiện ra nó nên con gấu Bắc Cực này thuộc về bạn, khiến ai nấy cũng ngạc nhiên. Bọn họ sau khi nghe Tần Thiên nói đều nói lại với Tần Thiên ngay, không, tất cả chúng ta không thể lấy con gấu. Mặc dù bạn đã phát hiện ra điều này, nhưng cuối cùng bạn đã giết nó. Mỗi người một nửa. Tần Thiên biết, đám người này kỳ thật cũng rất có đạo lý, như vậy theo lý mà nói, ta cùng ngươi hẳn là có phần. Theo logic thì con gấu Bắc Cực này chính là của anh. Vừa rồi anh nói anh không muốn con gấu Bắc Cực này, nhưng thực ra nó là vì mục đích xây dựng mối quan hệ, và mục đích tự nhiên là để giúp đỡ. Mục đích tự nhiên đó là lợi dụng sức mạnh của nhóm người này để đóng tàu. Anh nhận định, nhóm người này rất ngay thẳng, họ không xấu, có thể kết bạn với họ. Mặc dù con gấu Bắc Cực này đã bị anh giết, nhưng ông ta có thể giết nó ngay cả khi không có anh, nó chỉ làm lãng phí thời gian. Nên Tần Thiên nói với bọn họ, tất cả những gì bạn cần làm là đưa cho anh bộ lông. Tất nhiên, nếu bạn cần bộ lông, bạn cũng có thể đưa cho tôi 4 móng vuốt của gấu, hay hoặc có thể không, tùy vào bạn. Mặc dù anh đã giết con gấu Bắc Cực này, nhưng bạn có thể giết nó ngay cả khi không có anh. Giết người chỉ là lãng phí thời gian. Điều này có thể được coi là anh chấp nhận yêu sách khó khăn của bạn, vì vậy sẽ hơi bất công khi bạn chia sẻ số gấu Bắc Cực một cách bình đẳng. Bạn chỉ cần đưa cho anh bộ lông đó, nếu bạn cần sử dụng lông thú, bạn cũng có thể cho anh 4 bàn chân gấu, 2 hoặc 1, tùy chọn. Ông ta thấy rất công bằng nên chia cho anh lấy bộ lông và 4 chân. Bọn họ vui mừng vui vẻ nhảy nhót vì tất cả thịt đều là của họ, tuyệt vời. Con gấu này sẽ giúp họ tồn tại lâu dài. Họ sẽ rất hạnh phúc. Chuyến đi này của bọn họ không phải là vô ích. Cảm ơn các bạn là những người đã bị lợi dụng nên có quyền chia chác. Anh cười không có gì. Ông ta tặng Tần Thiên con dao, cho anh biết đây là một con dao ulu chuyên dùng để tách da và thịt. Đương nhiên, đây không phải là vấn đề. Mấu chốt là lưỡi của con dao ulu này được làm bằng sắt. Đó. Mọi người thấy câu, tìm không thấy nhưng tự dưng không tìm nữa lại tự lòi ra. Câu nói đó có đúng không? Tần Thiên hỏi ông ta ngay, ở đây có sắt không? Anh thấy họ tự dưng lại không tặng anh nữa. Ông ta giới thiệu là người Ấn Độ và Inuit. Tần Thiên cho ông ta biết 2 người từ bên ngoài tới đây, rồi hỏi thêm một số thông tin. Nick đã lấy xong lông nên cả hai quay trở lại trại để thu dọn đồ đạc và sẵn sàng lên đường đến thăm nơi của họ. Tần Thiên thấy ông ta cho chó đi nhanh nên gọi với ông ta nói, đường ở đây xấu, chú đi chậm lại. Tần Thiên kể cho Nick biết, người đàn ông dẫn đầu nhóm tên là Chip, đến từ một bộ lạc gồm 10 người đàn ông. Những người gần đây đã đi lang thang để tìm kiếm thức ăn. Còn con dao, họ không tự làm ra mà mua bán với người bên ngoài. Và những người từ bên ngoài đến đây từ những nơi không xác định trên những con tàu lớn, và trao đổi đủ thứ kỳ lạ với họ để lấy ra thú. Anh cảm thấy rằng những người đó giống như những thương nhân trong thời đại chuyển hướng, và buôn bán tuyệt vời. Ông Chip cho biết, họ sẽ đến vào mỗi mùa hè. Và địa điểm giao dịch là bên bờ biển, trên cánh đồng tuyết. Bọn họ rất tò mò nên anh kể cho họ nghe về vụ đắm tàu của cả hai, và ông Chip cứ hỏi Tần Thiên, làm sao anh sống sót được nhỉ? Thật tuyệt vời, 2 người sống ở đây không phải chuyện đơn giản. Có thể thấy rằng họ có một trái tim tốt. Lần này cả hai đến thăm họ, vì vậy cả hai có thể tìm hiểu thêm về họ. Quan trọng hơn, đây là mấu chốt quyết định chúng ta có thể ra khỏi đây hay không, không thể bỏ qua. Bạn đã sống ở đây được một thời gian rồi phải không? Chú Chip, chú không cần phải cảnh giác như vậy, anh đã kiểm tra khu vực xung quanh và không có nguy hiểm. Bạn đã bao giờ gặp một đàn sói? Bọn họ nghĩ không biết lý do tại sao anh và Nick có thể tồn tại ở đây lâu như vậy. Ông Chip sợ hãi kể cho anh những con sói rất đáng sợ. Cách đây rất lâu, để tìm kiếm thức ăn, bọn họ đã mạo hiểm đến đây, bất chấp lời cảnh báo của những người lớn tuổi trong bộ tộc của bọn họ. Kết quả là bọn họ vô tình gặp phải một bầy sói. Bầy sói này lớn hơn nhiều so với những bầy sói bọn họ đã thấy ở những nơi khác. Có hàng chục con sói.
Đặc biệt, trong bầy sói có một con sói to lớn và xảo quyệt hơn những con khác, nó giống như một bóng ma, tấn công bọn họ trong bóng tối như một con quỷ, nó chắc chắn là hiện thân của quỷ. Vì sự an toàn của Tần Thiên, ông ta khuyên anh hãy rời khỏi đây, càng sớm càng tốt để sang phía bên kia của ngọn núi. Trên thực tế, bọn họ chưa bao giờ nhìn thấy đàn sói này. Bọn họ hỏi li lịa câu với hai người. Có phải chỉ có hai bạn còn lại trong bộ lạc La Gia? Bạn đã nhìn thấy các dấu vết? Thật tốt khi còn sống, thật tốt khi còn sống. Tần Thiên cười trừ vì anh và Nick đã giết hết bầy sói, nên chú Chip, chú không cần lo lắng về việc gặp sói nữa, và chú có thể yên tâm đi săn ở đây. Bọn họ nghe sóng sốc, không tin những điều Tần Thiên vừa nói. Tần Thiên giơ chiếc vòng có những chiếc răng của con sói nổ ra, và làm thành đồ trang sức. Ông Chip có chút sợ hãi với Tần Thiên. Tất cả mọi người lại chuẩn bị lên đường. Trên đường có nói chút chuyện. Nick làm người điều khiển cho Tần Thiên nghỉ ngơi bên trong. Chưa đến nửa giờ, Nick thông báo cho anh biết đã sắp ra khỏi rừng. Ông Chip nói, ban đầu khi anh tìm thấy nó trên dãy núi, anh không thể nhìn thấy bìa rừng bằng con mắt cao nhất. Anh đã bỏ qua những đỉnh núi. Nhưng ở đây thì khác, khu rừng bạn vừa thấy là khu rừng duy nhất ở đây, ngoài ra không có nơi nào hay khu nào khác. Tần Thiên thấy nơi này có vẻ nghèo nàn. Ông Chip nói, không, đây chỉ là bề ngoài, chỉ cần bạn lặng lẽ cảm nhận nó, bạn sẽ thấy rằng có quá nhiều sinh mệnh trên mảnh đất này. Mặc dù bạn không thể nhìn thấy chúng, nhưng chúng đang âm thầm quan sát bạn từ một góc, đó không phải là nơi mà con người chúng ta chiếm giữ. Và có ít rừng hơn, vì vậy cơ hội gặp phải sói, gấu và những con thú hung dữ khác cũng ít hơn, và khi bạn ra ngoài săn bắn, bạn và chính mình có thể an toàn hơn. Thường vậy, những con thú hoang dã thường thích di chuyển trong những khu rừng lớn. Thoát cái, Nick thấy xa xa có những mái nhà, cô chỉ cho Tần Thiên xem. Ông Chip hô lớn, chúng tôi đã trở lại. Mọi người trong làng đi ra, và biết họ đã trở lại. Nhưng họ rất ngạc nhiên khi thấy Tần Thiên và Nick. Người thì hỏi, hôm nay có thu hoạch gì không? Người thì hỏi không đau chứ hả? Ông Chip vác miếng thịt gấu kêu với mọi người, nay họ đi săn có rất nhiều thịt. Một cô bé kêu với mẹ, có rất nhiều thịt, mẹ nhìn xem, chúng ta có thịt để ăn. Nhân tiện xin giới thiệu, đây là vị khách danh dự của chúng ta tên là Tần Thiên. Tần Thiên và Nick nói xin chào, mà mọi người cứ đơ ra. Anh thấy lạ thật, sao họ không trả lời? Nghĩ do rào chắn ngôn ngữ. Nhưng vài giây sau, mọi người bu lấy Tần Thiên. Cô bé khen anh là người da trắng thật cao. Anh trai bé còn kêu với nhóc, ăn nhiều thịt hơn, em có thể cao bằng anh trai mình. Còn người lớn, họ xúm vào mời anh vào chơi vì hiếm khi có người đến. Tối nay họ sẽ mở tiệc. Thịt nhiều quá. Bọn họ thu dọn đồ đạc trước, sau đó chuẩn bị tốt nhất đồ ăn, không thể để khách trong nhà đói bụng. Cả hai không thể từ chối sự nhiệt tình của họ đã áp đảo. Bọn nhóc tới chỗ Nick muốn sờ tuần lộc. Tần Thiên thấy kỳ lạ, họ nói ngôn ngữ của người Inuit mà Nick không nên hiểu. Nhờ chủ sở hữu của bách khoa toàn thư về ngôn ngữ của thế giới, anh đã có thể giao tiếp với Chip và những người khác. Nhưng giờ đây, Nick người nói tiếng Ả Rập, có thể giao tiếp với những đứa trẻ nói tiếng Inuit này mà không gặp rào cản. Anh qua hỏi nhỏ cô, Nick, bạn có thể hiểu những gì những đứa trẻ đang nói? Nick nói, một chút, cô có thể hiểu những gì họ đang nói. Ông Chip mời cả hai ngồi trước, bọn họ rất nhanh sẽ đem đồ ăn thức uống cho hai người. Một vị trưởng lão bước đến, chính là ba của ông Chip khi nghe tin có khách liền tới chỗ cả hai. Mọi người đứng lên chào hỏi. Ông ta kêu quý khách ngồi xuống, hỏi Tần Thiên, chàng trai trẻ, tôi nghe nói bạn đã giết những con sói trên đồi. Sau khi xác nhận chính tai nghe, ai lấy cũng vui mừng. Tuyệt, chúng ta có thể đi săn ở đó sau. Ông Chip kể, ông ta thực sự xin lỗi, khi bọn họ lần đầu tiên đến nơi này, rất nhiều người đã chết vì bầy sói. Đó là lý do tại sao cha ông Chip rất chú ý đến tin tức bầy sói, nên khi nghe tin bầy sói bị tiêu diệt, Tần Thiên ngạc nhiên, khi bạn lần đầu tiên đến nơi này, ông Chip nói, chúng tôi thực ra không phải là cư dân nguyên thủy ở đây. Chuyện xảy ra cách đây 30 năm, thời tiết buổi sáng hôm đó rất xấu, gió bên ngoài liều tuyết cực kỳ mạnh, giống như xác sống bị đóng băng chết cóng trên cánh đồng băng đang gầm rú. Trên trời có những rạch vàng như sét. Tất cả mọi người đều hoảng hốt chạy trốn, họ tưởng cơn bão đang đến, giục nhau nhanh trốn. Bọn họ đã không kịp bị cuốn đi. Sau đó ông Chip bất tỉnh, và khi ông tỉnh lại, ông đã đến đây. Mặc dù hoàn cảnh ở đây giống với nơi ông Chip sống lúc đầu, nhưng ông ta cảm nhận được sự kỳ lạ do vùng đất này mang lại. Đây chắc chắn không phải là hồ Anje Kuni, nơi ông sống lúc đầu. Ông chỉ coi đây là một câu chuyện, biết thật khó để tin vào loại giai thoại này. Tần Thiên cho ông Chip biết anh và Nick cũng giống như bọn họ, không hiểu sao lại đến nơi này, cho nên Tần Thiên tin lời lão nhân nói, bởi vì cả hai cũng đã từng trải qua. Ông ta ngạc nhiên tưởng cả hai cũng sống gần hồ Anje Kuni, cả hai cho bọn họ biết đến đây từ nơi khác. Tần Thiên nhớ lại lời Diệp Lâm nói lúc trước với anh, đó là bí ẩn về ngôi làng bị mất tích ở Anje Kuni Lake, Canada vào năm 1930. Kết hợp với những lời mà Diệp Lâm vừa đề cập, anh có thể hoàn toàn chắc chắn rằng những người này chính là những dân làng đã biến mất lúc đầu. Tới giờ ăn, Nick thấy tấm da của họ bê ra thật đẹp liền kêu anh, tấm đó đẹp quá. Nó được trao đổi giữa họ và tàu buôn. Tất cả mọi người chạm ly chào đón người bạn đến từ phương xa. Tất cả đều vui mừng. Ông Chip cho cả hai nếm thử rượu. Mùi thơm của loại rượu này rất tốt, anh không biết nó là gì. Vị của nó rất tuyệt. Anh chưa từng tiếp xúc với người Inuit, nhìn trang phục của họ cứ tưởng họ sẽ sống tương đối nguyên thủy như bộ tộc La Gia, không ngờ họ lại biết uống rượu. Hoặc có thể họ bị ảnh hưởng bởi thời không. Con cá được khâu úp hai bên với nhau, đến khi họ xẻ con cá, có một con chim cánh cụt ở trong khiến cả hai đều phải bịt miệng lại. Trong trải nghiệm ở đồng bằng tuyết, nó mô tả phương pháp chế biến loại thực phẩm gọi là chim cánh cụt ngâm chua đơn giản này. Nói một cách đơn giản, đó là yêu cầu trói hải cẩu rồi buộc lại, moi hết nội tạng của nó ra. Tiếp theo, con chim cánh cụt chưa qua xử lý được nhét vào bụng hải cẩu, và bụng hải cẩu được khâu lại, bịt kín bằng dầu hải cẩu.
Cuối cùng, nó được chôn trong lớp đất, và sau 2 năm 3 tháng axit dạ dày lên men bằng hải cẩu, nó có thể được lấy ra và ăn. Không khó để tưởng tượng loại vũ khí sinh hóa này là loại vũ khí sinh hóa nào, nó là thứ mà ngay cả cá tươi đóng hộp cũng phải thua kém. Cả hai nhìn thấy rất ớn nhưng mọi người cứ mời thử. Nhìn nó Tần Thiên hoảng sợ. Anh lấy cớ lo rồi, khiến ông Chip lại hỏi lại cả hai có thích món này không. Tần Thiên thấy ông ta nhiệt tình thế sao mà lỡ từ chối được. Anh chỉ tay cười khổ, anh dường như không biết cách ăn món này. Ông Chip lại nói, bạn thấy nó có rất nhiều lông, phải không? Ông ta hiểu ra ý, cầm con chim lên rồi vặt trụi lông nó. Ông ta vừa vặt vừa giải thích. Sau một quá trình lên men dài như vậy, lông của con này ngâm có thể được cọ rửa dễ dàng, nhưng cũng cần lưu ý nước trong thân con chim cánh cụt ngâm chua này là cốt của nó, nên chú ý đừng để chảy ra ngoài, nước này có thể vắt lên thịt và dùng làm đồ chấm. Ông ta thường thích ăn thẳng, xong ông ta lại hít hậu môn của nó, ông nhỏ dãi kể nó rất ngon. Tần Thiên thấy ghê nhưng anh không sợ điều này, chim là động vật có trực tràng, khi có phân sẽ y và chúng không giữ phân tốt trong cơ thể nên không cần lo lắng về việc ăn phải phân. Sau một thời gian dài lên men như vậy, các cơ quan nội tạng của loài cá này đã bị thối rữa thành nước. Nói tới đây anh dí nó thật mạnh trước lỗ mũi rồi khen nó thật kỳ diệu. Thấy vậy ông Chip lại mời anh nên ăn nhiều hơn. Nào, hãy cùng nhau chia sẻ nhé. Tiếp theo là Nick. Anh khuyên cô đừng thử thì thấy cô nhai rất ngon lành. Nick nói, có vẻ như chú Chip đã nói rằng bạn có thể ép nó vào thịt. Lời của Nick như sét đánh ngang tai anh. Sau khi tiệc xong, một người dẫn hai người tới một ngôi nhà tuyết. Cả hai vào trong thấy lều tuyết này không lớn nhưng nó rất tinh tế. Bọn họ đã xây dựng ngay trước bữa tối. Tần Thiên định tới chỗ Rác Rác xem tối nay nó có no không. Nhưng Nick vừa mới đi xem, thấy Rác Rác đang ngủ cùng với mấy con chó kéo xe trước nhà ông Chip rồi, cả hai chúc nhau ngủ ngon. Tần Thiên nằm nghĩ, tính từ ngày bị lưu đày đến khu E7 này, anh và Nick đã ở đây gần 1 năm. Khoảng thời gian này, không có ai để nói chuyện ngoại trừ nhau. Vì vậy, một lần nữa, điều này khiến người ta không khỏi sinh ra cảm giác cô đơn bị cả thế giới bỏ rơi. Cho đến hôm nay khi gặp Chip và những người khác, cảm giác phấn khích đã mất từ lâu, thực sự khiến anh rất vui. Sáng ngày hôm sau, cả hai ra ngoài chào hỏi mọi người. Mọi người cũng rất vui chào hỏi lại hai người. Anh rủ Nick đi đến xe trượt tuyết và tìm kiếm một ít thức ăn cho Rác Rác. Ông Chip đã chuẩn bị bữa sáng, kêu cả hai cùng đi ăn nhanh lên. Tần Thiên cũng lấy một số chai rượu ra cùng ăn với mọi người. Ông Chip nói với cả hai thức ăn không có nhiều loại, nên chỉ ăn ít vào buổi sáng thôi. Đối với anh và Nick thì không thành vấn đề, miễn là bạn có thể ăn đủ. Bọn họ nói chuyện với nhau, anh không biết có bao nhiêu kỳ lân biển sẽ bị săn trong năm nay. So với điều này, anh tò mò nhiều hơn về những tàu buôn họ sẽ mang gì đến trong năm nay. Tần Thiên không biết săn kỳ lân biển. Bọn họ nói những người từ tàu lớn tới rất thích sừng của kỳ lân biển, nó có thể đổi được nhiều thứ, giá trị hơn nhiều so với da động vật. Ngoài ra, kỳ lân biển còn có thể sản xuất dầu cá voi, đây cũng là thứ mà tàu buôn họ rất yêu thích. Mỗi lần đến đây bọn họ đều sẽ trao đổi rất nhiều. Theo Bách khoa toàn thư về động vật hoang dã, trên đời này quả thực có một sinh vật gọi là kỳ lân biển. Tuy anh chưa tận mắt nhìn thấy nhưng anh cũng biết kỳ lân biển chỉ có trong truyện cổ tích. Trên thực tế, không nói đến anh, ngay cả những người làm nghề có liên quan, có thể nhìn thấy kỳ lân biển cũng rất ít người. Dù sao bọn họ đều sống ở Bắc Cực nơi ít người, cho dù có thể thông qua trang bị có thể phát hiện vị trí kỳ lân biển cụ thể không phải là dễ dàng. Đối với bọn họ, kỳ lân biển cũng là thức ăn cực hiếm, vì vậy, mỗi mùa hè, bọn họ đi săn kỳ lân biển ở bờ biển. Còn đối với cả hai, kỳ lân biển cũng là thức ăn vô cùng quý hiếm nên cứ đến mùa hè là cả hai lại ra bờ biển. Tần Thiên tỏ ý muốn đi cùng, Chip dẫn cả hai đi xem chỗ đậu thuyền là được, cần gì giúp đỡ. Sau khi đến đó, bọn họ mang 2 chiếc thuyền ra, Nick thấy thuyền này rất tốt. Không những tốt mà tay xách làm bằng da hải cẩu rất nhẹ, một người có thể nhấc bổng bằng một tay. Nó không chỉ tốt, vì được làm bằng da hải cẩu nên nó còn rất nhẹ, một người có thể nhấc bằng một tay. Sau đó cả hai cùng một số người đi. Mọi người cầu mong những người đi bình an. Có một khoảng cách giữa làng và bờ biển, ngay cả khi bạn sử dụng xe trượt tuyết, sẽ mất khoảng 2 ngày mới tới nơi. Những tàu buôn đó đến vào mỗi mùa hè. Bọn họ sẽ ở lại một thời gian và rời đi ngay khi mùa thu đến. Vào thời điểm đó, dân làng ở đây sẽ đến đó và sử dụng lông thú và các tinh thể có giá trị khác trên tay để trao đổi một số thứ hữu ích với tàu buôn. Họ sẽ ở lại một thời gian và rời đi ngay khi mùa thu đến. Vào thời điểm đó, dân làng ở đây sẽ đi trao đổi lông thú và các đồ vật có giá trị khác với tàu buôn để lấy một số thứ hữu ích. Ông Chip nói, đêm nay mọi người ở chỗ này nghỉ ngơi, ngày mai liền đi tiếp. Tần Thiên đi kiếm ít củi để nhóm lửa. Sáng hôm sau, bỏ hết mọi thứ đi, tất cả mọi người tới chỗ núi tuyết. Mọi người đã đến nơi, cạnh bờ biển có rất nhiều chim hải âu và chim cánh cụt. Tần Thiên thấy ở đây có nhiều chim cánh cụt, khiến anh nhớ đến hóa ra chim cánh cụt muối ớt của ông Chip là từ đây, và đây là nơi tàu buôn cập bến thuyền, nhưng bọn họ vẫn chưa đến. Ông Chip gọi Tần Thiên, bạn có muốn tiếp tục đợi ở đây không? Hay bạn có kế hoạch khác? Tập phim đến đây thôi, sau cùng Tần Thiên và Nick cùng săn bắt kỳ lân biển kiểu gì với mọi người và sẽ làm gì tiếp theo? Hãy theo dõi video sau của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã luôn ủng hộ mình. Chúc các bạn buổi tối thư giãn vui vẻ.